Giá vàng chắc hẳn là một trong những chủ đề nóng nhất trong 2 tuần vừa qua khi mà liên tiếp lập những cái đỉnh lịch sử. Cuối tháng 9, có thời điểm giá vàng đã chạm mốc kỷ lục 2.685 đô la một ounce trước khi có những phiên điều chỉnh nhẹ. Còn ở trong nước thì giá vàng nhẫn cũng đã tăng lên trên 83 triệu đồng một lượng, nghĩa là tăng hơn 30% so với hồi đầu năm nay. Có những thời điểm thì giá vàng nhẫn thậm chí còn được bán ra với giá cao hơn cả vàng miếng SJC. Vậy thì cơn sóng vàng lần này liệu sẽ kéo dài đến bao lâu? Và chúng ta có nên mua vàng tiếp khi mà giá đã rất cao như hiện tại? Hôm nay tôi sẽ cùng trò chuyện với chuyên gia đầu tư vàng để trả lời những câu hỏi trên. Xin chào Văn Phương. Câu hỏi đầu tiên cũng là về cái nội dung mà theo em nghĩ là độc giả đang quan tâm nhất, là trong 2 tuần trở lại đây thì giá vàng thế giới đã lập đỉnh lịch sử và hiện tại dù đã có điều chỉnh đôi chút nhưng mà vẫn là ở vùng rất là cao. Ở trong nước thì giá vàng nhẫn cũng tăng rất là mạnh. Thì không biết là theo anh Phương những nguyên nhân chính nào dẫn đến cái biến động rất là mạnh của giá vàng thời gian vừa qua? Theo tôi thì nó có những cái nguyên nhân chính sau đây dẫn dắt giá vàng thế giới tăng và từ đó tác động tới vàng trong nước tăng. Thì cũng cần phải nhìn nhận nghiêm túc là giá vàng nhẫn trong thời gian qua tăng đến từ giá vàng thế giới. Một phần là đa số là quyết định bởi giá vàng thế giới. Chứ còn nhiều anh chị cứ nghĩ rằng việc ngân hàng nhà nước siết chặt vàng SJC, quản lý vàng SJC, thả lỏng vàng nhẫn đã làm cho vàng nhẫn tăng mạnh, thì mình nghĩ là cái vấn đề nó không có hợp lý. Vì vàng trong nước, nhất là vàng nhẫn, xưa nay nó vẫn chịu tác động mạnh bởi giá vàng thế giới. Còn về nguyên nhân giá vàng thế giới tăng trong khoảng là hơn 1 tháng nay thì nó bắt nguồn từ cái nguyên nhân chính. Thứ nhất là cái nguyên nhân là các ngân hàng trên thế giới, đặc biệt là Fed Mỹ cắt giảm lãi suất. Thì như chúng ta đã biết là khi mà cắt giảm lãi suất như vậy thì cái luồng tiền từ những cái đồng tiền chẳng hạn như là USD nè, Euro nè, và trái phiếu chính phủ của các nước như là Mỹ hay là châu Âu hay là Anh, Úc, Canada, nó sẽ chạy ngược vào vàng và chứng khoán. Từ đầu năm tôi đã nhận định rằng giá vàng thế giới chắc chắn sẽ tăng rất là mạnh lên 2.600. Thì đâu đó lúc đó là giá vàng tầm khoảng 2.100, 2.200 thôi đó. Và tôi đã nhận định là lên 2.600 bởi những cái lý do đó. Vì trở lại lịch sử, chúng ta có thể nhận thấy rằng giá vàng thế giới nó tăng trong những cái năm mà Fed cắt giảm lãi suất. Ngân hàng các nước G7 chẳng hạn như là châu Âu, là Úc, Canada, Anh cắt giảm lãi suất thì cái luồng tiền chảy vào vàng cực kỳ mạnh. Và năm nay và cho tới giữa năm sau, năm 2025, thì tôi vẫn tin rằng vàng là cái kênh đầu tư triển vọng và vẫn có thể là tăng khá là mạnh trong cái thời gian tới. Và cái nguyên nhân thứ hai nó đến từ những yếu tố bất ổn chính trị. Quan trọng cuối cùng đó là cái vấn đề mà trong xuyên suốt cái gọi là lịch sử, hầu như vàng luôn luôn tăng vào những cái năm mà có bầu cử tổng thống Mỹ. Đa số là như thế. Vậy trong hơn 20 năm mà trực tiếp tham gia đầu tư cũng như là nghiên cứu rất là sâu về thị trường vàng, thì anh thấy cái năm 2024 này đã phải là năm mà biến động nó dữ dội nhất chưa? Thật ra mà phải nói là năm 2024 này cũng chưa phải là năm biến động mạnh. Năm biến động mạnh có thể nói tới là năm 2010 đến 2011, 12 mới là năm biến động mạnh. Cũng tương tự như năm 2022 khi mà Nga tấn công Ukraine đó, thì giá vàng thế giới từ buổi tối này cũng thập giảm cũng gần 100 đô. Đấy, nên và cái thời điểm năm 2024 này thì tôi thấy rằng cái thời điểm mà đỉnh điểm và cao nhất của giá vàng tăng giảm cũng chỉ đâu đó khoảng 70 đô thôi. Tuy là nó không có những cái phiên tăng mạnh 100 đô hay là 80 đô, nhưng nó có sự gia tăng rất là gọi là rất là bền. Nó có suy giảm thì suy giảm điều chỉnh một tí và nó cũng sẽ tăng tiếp. Tuy nhiên thì chúng ta cũng không thể mà chúng ta thấy cái việc tăng đó mạnh và chúng ta nghĩ rằng nó sẽ còn tăng mạnh như thế nữa. Vì trở lại quá khứ năm 2012, 11 gì đó, có những năm đó giá vàng tăng lên khoảng gần 30%, hơn 30%, nhưng sau đó nó giảm rất là mạnh, nó giảm liên tục trong 2-3 năm tiếp theo. Với sự phân tích của tôi là Fed đang ở trong giai đoạn mới bắt đầu giảm lãi suất, và cái cơ địa gọi là cái việc mà giảm lãi suất mà nó sẽ kéo dài cho tới giữa năm sau là nó cũng còn khá là nhiều. Nên cái triển vọng vàng vẫn là tăng từ đây cho tới giữa năm 2025 và có thể là sẽ kết thúc chu kỳ tăng vào tháng 8 năm 2025. Vì lúc đó cơ bản là lãi suất của Mỹ nó sẽ được ổn định và nó sẽ không có sự suy giảm nữa. Có cái sự suy giảm nếu có thì cũng phải là từ quý 3 năm 2025 trở đi thì nó mới có dấu hiệu suy giảm trở lại. Và khi mà suy giảm trở lại thì nó cũng sẽ kéo theo chứng khoán thế giới cũng suy giảm theo. Tuy nhiên trong hiện tại bây giờ cho tới giữa năm 2025 thì cái triển vọng tăng của vàng tôi nghĩ là nó khá là cao. Vậy với cái dự báo như vậy thì bây giờ nếu em giả sử là có 2 nhóm, em là một nhà gọi là hai nhóm muốn đầu tư vàng, thì đặt trường hợp nhóm thứ nhất là những người hiện tại đang có vàng rồi trước đây rồi, và nhóm thứ hai là hiện tại là đang chưa có vàng nhưng mà thấy giá cao như vậy thì rất là muốn mua vào, thì anh Phương sẽ có lời khuyên gì? Thì theo tôi nghĩ là
anh chị nào mà chưa tham gia thị trường vàng thời điểm này, nếu mà tham gia tôi nghĩ là chưa nên, vì khả năng là giá vàng nó sẽ có sự chuyển biến suy giảm, nó sẽ kéo theo giá vàng trong nước nó sẽ suy giảm theo. Đấy, đó là những cái anh chị mà chưa có tham gia vàng và mong muốn thì tôi khuyên là nên chờ sự điều chỉnh của thị trường rồi mình hãy tham gia vào. Còn cái đối tượng thứ hai là những anh chị mà đã giữ vàng trước đây, thì chắc chắn là giữ vàng trước đây tới bây giờ là chị đã có lời rồi. Thì bây giờ anh chị thử đặt ra một cái câu hỏi chính mình xem, cái mức lợi nhuận mong muốn của mình là bao nhiêu, tới bây giờ bán ra đã thỏa chưa, và nếu mà giả sử chúng ta bán vàng ra chút lời rồi mà nó có cái sự tăng trở lại thì sao, thì chúng ta cứ đầu tư thêm một cái vòng mới, một cái chu kỳ mới, sẽ kiếm được cái mức lợi nhuận mới. Tôi trước là cái tuần mà tôi chốt lời bán vàng nhẫn và SJC ra toàn bộ để mà giữ tiền đồng, gửi tiết kiệm, chơi cơ hội suy giảm để mà chúng ta có thể đầu tư vào vàng. Cô bác hay là anh chị mà có cái thói quen mà mua để tích trữ thôi chứ không có bán đó, cũng nên giữ. Vàng luôn luôn tăng giá theo thời gian. Có thể là năm nay anh chị mua, năm sau nó xuống, anh chị lỗ đó, nhưng mà năm tới thì nó vẫn tăng. Tổng kết lại là cái việc tăng nó sẽ nhiều hơn. Ví dụ như 10 năm đi thì sẽ có 3 năm giảm, 7 năm tăng, chứ tôi chưa bao giờ thấy 5 năm giảm hay là 5 năm tăng. Nghĩa là cái số lượng năm nó giảm nó sẽ rất là thấp. Trong năm tới vàng sẽ tăng lên đến 90 mấy triệu. Tôi dự đoán riêng thôi nha, còn không biết là có đúng hay là không. Vậy nãy giờ nghe anh Phương phân tích thì em thấy là rõ ràng là cái việc mà đầu tư vàng thì nó rất là khác với tích lũy vàng. Tại vì khi cũng xem vàng như một kênh đầu tư ấy, nghĩa là mình xác định là gọi là mình muốn mua thấp bán cao để mà mình có thể kiếm lợi nhuận, thì nó phải dựa trên cái việc phân tích và rất nhiều thông tin, và đặc biệt là mình phải am hiểu tình hình thế giới. Tại vì rõ ràng là cái giá vàng trong nước thì nó luôn luôn liên thông với giá vàng thế giới. Vậy thì với những cái để tóm tắt lại những cái nguyên tắc cơ bản mà một người mà muốn trở thành nhà đầu tư vàng thì theo anh Phương thì họ phải chuẩn bị những gì ạ? Tại vì rõ ràng là như anh Phương nói thì em thấy là để mà có được những cái dự báo hay là những quyết định mua và bán như anh Phương thì rất là phức tạp, chứ không đơn thuần như người Việt mình vẫn hay nghĩ là cứ mua và để đấy thì chắc chắn là nó sẽ tăng. Cảm ơn em. Thì đối với những cái anh chị gọi là cô chú anh chị hay là bà nội trợ hay là những người bình thường á, cứ mua để đó tích lũy cho con cháu thì chúng ta không cần quan tâm tới diễn biến giá vàng thế giới. Chúng ta cứ mua tích trữ đó, về lâu dài cơ bản cái vàng nó vẫn tăng. Còn nếu mà anh chị mà muốn từ lướt sóng vàng á, kinh nghiệm tôi nghĩ rằng anh chị phải nên thứ nhất đó là theo dõi giá vàng thế giới, và mình sẽ theo dõi xem cái tin tức nào hay là cái yếu tố nào sẽ tác động vào vàng trong thời gian tới. Ví dụ phân tích ngắn gọn trong tuần này thôi, đó là ví dụ ngắn gọn cho anh chị dễ hiểu. Ví dụ hiện tại bây giờ giá vàng tôi đang nói chuyện với anh chị là giá vàng thế giới là 2845 đó. Thì trong tuần này nó sẽ có những cái tin tức quan trọng tác động mạnh vào vàng, chẳng hạn như là tin tức về chỉ số sản xuất công nghiệp của Mỹ nè, ISM PMI nè, công bố vào tối nay, tối thứ ba ngày hôm nay, lao động việc làm của Mỹ là bảng lương phi nông nghiệp của Mỹ. Thì những cái yếu tố này sẽ tác động vào vàng. Vì sao? Vì nếu mà nền kinh tế Mỹ vững mạnh thì chắc chắn Fed sẽ không phải vội vã cắt giảm lãi suất mạnh thêm, thì lúc đó vàng sẽ không có cái lý do gì để tăng tiếp tục nữa và nó sẽ suy giảm trở lại. Vật chất trong nước nó có một cái độ trễ so với giá vàng thế giới. Ví dụ như là hôm nay giá vàng thế giới giảm 50 đô, cho nó ví dụ như vậy đi, là tương đương với là giảm khoảng 1,3 triệu, quy đổi là giảm 1,3 triệu, 1,7 triệu, 1,4 triệu, 1,3 triệu gì đó. Thì giá vàng trong nước nó không có giảm mạnh như thế liền đâu, mà nó chỉ có khoảng 500.000 thôi hay là 600.000 thôi. Thì lúc này chúng ta vào, chúng ta mua, chúng ta đầu tư. Vì khi mà giá vàng trong nước nó vẫn gọi là nó vẫn tăng. Có nghĩa là khi mà cái tin của nó công bố ra mà nó xấu thì nó sẽ gây áp lực cho Fed gọi là giảm sức mạnh. Thì lúc đó giá vàng tăng lên 50 đô thì tương đương với tăng lên 50 đô, tăng lên khoảng 1,3 triệu, 1,4 triệu. Thì lúc đó giá vàng trong nước nó chỉ tăng lên khoảng 500.000 hay 600.000 thôi. Thì lúc đó anh chị vào, anh chị mua khỏi cái thời điểm đó. Thì trong khoảng thời gian tới một hai ngày tới thì giá vàng thế giới nó vẫn theo xu đó là sẽ tăng. Thì lúc đó giá vàng trong nước sẽ tăng mạnh theo. Dù giá vàng thế giới có giảm, trong nước nó vẫn tăng. Vì giá vàng trong nước nó đang giảm, nó đang gọi là tăng chậm hơn, dùng từ là tăng chậm hơn giá vàng thế giới. Vì giá vàng trong nước nó luôn luôn nó có cái độ trễ, không bao giờ giá vàng trong nước cùng pha giá vàng thế giới liền được hết. Nó luôn luôn có cái độ trễ nhất định. Giá vàng thế giới giảm mạnh thì nó cũng giảm ít hơn, giá vàng thế giới tăng mạnh thì nó cũng tăng ít hơn. Nhưng sau đó nó sẽ đi cùng pha với nhau, khoảng vài ba ngày gì đó nó sẽ đi theo giá vàng thế giới. Thì lúc đó chúng ta mua vào cái thời điểm mà giá vàng trong nước đang còn lệch, nó đang còn sự độ trễ á, hay là chúng ta bán ra khi mà giá vàng trong nước chưa có sự giảm kịp theo á, thì chúng ta sẽ tối ưu được cái lợi nhuận của mình. Chứ mà nhiều anh chị thấy là giá vàng thế giới tăng lên, phải chờ coi nó có giảm xuống nữa hay là không, hay là như thế nào đó, thì lúc đó giá vàng nó chúng đã tăng lên tiếp tục nữa, thì lúc đó thay chúng ta mua được cái giá thấp thì chúng ta đã mua được cái
chúng ta phải mua cái giá cao hơn. Đó, chính vì thế nên cái yếu tố mà chị phải xem xét về tin tức, về tác động của vàng thế giới, thì đâu đó anh chị sẽ nắm bắt được cái cơ hội để mà có thể gọi là mua bán vàng ở thị trường vật chất Việt Nam mình nó có một cái sự hiệu quả hơn. Chứ còn mà chúng ta cứ mua theo gọi là cái chủ quan thì chúng ta thấy là giá lên mua lên, giá xuống mua xuống thì cũng chưa đủ lắm. Chúng ta phải xem xét coi những cái yếu tố đó nó có hợp lý hay là chưa. Chẳng hạn như là giá vàng thế giới nó đang xu hướng là nó đang đi ngang, người ta gọi là sideways á, nhưng giá vàng trong nước vẫn tăng do cái việc mà khan hiếm, hay là cái việc khan hàng, hay là tâm lý người mua nhiều nó đẩy giá lên. Thì chúng ta mua cái thời điểm chẳng hạn như là trong tuần qua đi, giá vàng thế giới nó cũng không có gì đột biến, nó cũng có tăng nhưng mà tăng cũng không có nhiều, nhưng mà giá vàng trong nước là tăng rất là mạnh, tăng lên đâu đó cao hơn giá vàng thế giới khoảng 4-5 triệu rồi. Thì nó có nghĩa là giá vàng trong nước là tăng khoảng 2 đô đi, hay là 5 đô, thì vàng trong nước tăng tới 10 mấy đô, nghĩa là vàng trong nước tăng mạnh hơn. Đó thì cũng tùy theo cái thời điểm, nhưng đa số nếu mà có sự suy giảm mạnh hoặc là tăng mạnh của vàng thế giới thì vàng trong nước nó luôn luôn có cái độ trễ, và mình có thể xem xét về cái độ trễ đó để mình quyết định tham gia vào mua hay hoặc là bán. Vậy như anh Phương nói thì rõ ràng là mặc dù chúng ta là đều thừa nhận là giá vàng nó sẽ tăng trong dài hạn, nhưng mà rõ ràng là trong ngắn hạn, một vài tuần nó chẳng hạn, thì thì vẫn có thể là nó có những cái rất mạnh mà những cá nhân mà không có khả năng phân tích các thông tin thì vẫn có thể là bị gọi là bị sập hầm ấy, sau khi mà mua giá cao ấy. Tôi cũng khuyên các nhà đầu tư là nên bình tĩnh xem xét cái giá vàng hiện tại mình mua nó cao thế giới là bao nhiêu. Nếu mà đối với vàng 4/9 á, cao hơn dưới 1,5 triệu thì mua nó sẽ ok, an toàn. Và SJC thì đâu đó cao hơn khoảng 3-4 triệu thì nó an toàn đối với thời điểm hiện tại nha. Vượt qua cái ngưỡng đó thì là rủi ro nếu vàng nhẫn mà trên là đâu đó tầm khoảng 1,5 triệu. Ví dụ như mà nhìn về thời gian tới, ví dụ như là vàng và chứng khoán chẳng hạn, thì anh Phương sẽ chọn kênh nào? Cái thời điểm này nên đầu tư thì tôi nghĩ là đầu tư chỉ có một trong hai kênh thôi, vàng và chứng khoán thôi, chứ còn không có kênh nào tốt trong cái đoạn này cả. Vậy vàng và bất động sản thì sao? Về bất động sản thì tôi nghĩ là bất động sản thì nó vẫn chưa có cái sự khởi sắc từ đây cho tới năm sau, nên nếu mà nếu mà về bất động sản á, thì có thể là sang năm bắt đầu từ giữa năm 2025 thì tôi mới có thể là xem xét.